việc sẽ như thế nào nếu không phải nghĩ về em, vì ngoài em không có ai có thể thay thế vào. Em biết đấy, sẽ là thật tuyệt biết mấy, một ngày anh đi trên phố được em nhìn thấy, đưa tay với chào. Nhưng đó là câu chuyện khác, và một ngày khác xin hãy cho anh thêm thời gian, xin hãy cho đồng hồ đầy cát. Điều đó thật khó, có những chuyện tưởng chừng không thể xảy ra, vậy mà nó cũng xảy ra, giống như việc anh yêu em. Lần đó thật đó, anh biết em sẽ không tin, anh cũng không tin vào mình điên thật. Anh biết em đủ thông minh, em sẽ không dính vào tình duyên. Mọi thứ bắt đầu thật tệ phải không em, nhưng mà khi yêu con người ta không thể nghĩ nhiều, vì nên là cứ mặc kệ. Anh từng nghĩ sẽ mang một giấc mơ đẹp và không bao giờ thức. 'Cause I miss you on the lawn. Anh từng nghĩ sẽ mang một giấc mơ đẹp và không bao giờ thức. Anh từng nghĩ sẽ mơ một giấc mơ đẹp và không bao giờ thức, nhưng cuộc sống rồi sẽ đánh thức ta vào những lúc không ai ngờ. Nếu em có lỡ thấy cuộc gọi nhỏ của anh trên màn hình chờ vào lúc 2 giờ, tức là anh đang say hoặc mọi chuyện vẫn chưa đến lúc phai mà ướt lên. Anh thường hay quên nên có những bài hát để hoài không thu, vậy mà anh lại nhớ mang về nhà nỗi buồn ở ngoài đông du. Chuyện là vậy đó, không biết phải nói làm sao, đừng hỏi sao áo đầy mùi thuốc lá, bởi vì bút giá cho nên đêm dài không ngủ. Em hỏi anh thức cả ngày không đủ hay sao không ngủ về đêm, anh trả lời anh sợ mới thấy những ngày xưa cũ về em. Điều đó thật tệ, em ơi thật sự rất tệ, khi anh cứ nhớ những ngày ta thức cùng nhau, ta ngủ từ đêm. Anh thường đợi của nhà khi trời gần sáng, chỉ là tìm cho bản thân một chút biết mình còn sống. Đeo tai phone và nghe một bài nhạc quen, lặng lẽ chờ một ngày khác đến. Anh sống để bị lãng quên, anh có cái tên không cần nhắc đến, nhưng với anh vậy là đủ. Đối với anh cũng không sao, điều buồn nhất của anh là thấy điếu thuốc cuối cùng ở trong bao. Anh thường đến đây ngoài những lúc đối diện với màn hình xanh, đi qua những bậc thang đá là cả không gian ngập tràn hình ảnh, những ánh đèn vàng, những con đường dốc và cả ống khói. Và anh thường khóc ở trong bóng tối trên chiếc giường trống, nghe cái bóng nói về sự cô đơn. Chú là kẻ ích kỷ, còn anh thì là kẻ vô ơn. Đêm Sài Gòn là ánh sáng, là màn trời, là đen xen, là đối lập, là bị cáo, là tranh án, là áo khoác jean và bút giá, là một tay cầm ly cà phê, một tay còn lại là thuốc lá.